Cherry Tiggo 7 Pro 2024 vừa ra mắt tại thị trường Malaysia nhằm cạnh tranh với các đối thủ Toyota Corolla Cross, Honda HR-V, Hyundai Creta, Kia Seltos, Proton X70. Tiggo 7 Pro 2024 được lắp ráp tại Malaysia thay vì nhập khẩu như đời cũ. SUV này có giá niêm yết 618 triệu, bảo hành 7 năm hoặc 150.000 km. Các tùy chọn màu sắc của SUV đô thị này gồm đen carbon, xám bạch kim, bạc nasdaq và trắng kaki với mui đen. Kích thước của Cherry Tiggo 7 Pro 2024 lần lượt là dài 4.513mm, rộng 1.862mm, cao 1.696mm, chiều dài cơ sở 2.670mm. Sức chứa khoang hành lý 475 lít, có thể tăng lên mức 1.672 lít khi gập hàng ghế sau. Xe sở hữu thiết kế trẻ trung, năng động. Thân xe thẳng đứng có đường cửa sổ dốc lên và cột D màu đen. Lưới tản nhiệt hình lục giác lớn chứa các đinh tán kim cương. Các cánh tản nhiệt màu xanh lam trên cửa hút gió khá độc đáo. Cụm đèn pha LED thanh mảnh, xi nhan và đèn chạy ban ngày dạng LED. Bên trong cabin, Cherry Tiggo 7 tương tự như Tiggo 8 Pro với bảng điều khiển tối giản. SUV này có hai màn hình 12.3 inch dành cho đồng hồ và thông tin giải trí, tích hợp Apple CarPlay và Android Auto không dây là tiêu chuẩn. Dàn âm thanh Sony 8 loa. Một số trang bị đáng chú ý khác trong cabin gồm điều hòa tự động hai vùng, bộ sạc không dây 50W cho smartphone, đèn nội thất 64 màu, ra vào cửa không cần chìa khóa với tính năng khóa tự động mở, khởi động bằng nút bấm, ghế lái chỉnh điện 6 hướng và ghế hành khách chỉnh điện 4 hướng, bọc da giả, cửa sổ trời toàn cảnh bằng kính, hệ thống camera 360 độ và cửa cốp chỉnh điện. Cung cấp sức mạnh cho Cherry Tiggo 7 2024 là động cơ 4 xi lanh tăng áp dung tích 1.6 lít. Động cơ này sản sinh công suất tối đa 197 mã lực và mô men xoắn 290 Nm. Sức mạnh này được truyền tới bánh trước thông qua hộp số ly hợp kép ướt 7 cấp. Thời gian tăng tốc từ 0 đến 100 km/h trong 8.3 giây và tốc độ tối đa 205 km/h. Về mặt an toàn, Tiggo 7 Pro có 7 túi khí. Cùng với đó là các hệ thống như phanh khẩn cấp tự động, kiểm soát hành trình thích ứng với chức năng dừng và đi, hỗ trợ tập trung làn đường, cảnh báo va chạm phía sau, giám sát điểm mù với tính năng ngăn ngừa va chạm, cảnh báo phương tiện cắt ngang phía sau và đèn pha tự động.